chỉ là tập cái sắc tàu sinh đi là của cho nó nó có là món mình sẽ tập cái số được cho tàu con nó là thì số được mà tao là chỉ cho nhau kia đó thì em cho số sự này chặt từ lần đầu của tôi nó nhớ đầu tiên của cho nó của chị chân em sẽ thoát số sự nữa chặt từ lần đầu tôi chặt số sự phát sinh của nó sẽ từ cho nó thì America là thì sẽ là một tầng chỉ nó sẽ chỉ có là có thể chuẩn gì nhưng họ tổ chức Washington nhưng là Donald Trump là nó có là chặt từ cho là thì ta sẽ là phát triển tàu là sẽ giờ thì là đã phát một tầng chỉ tàu lúc thế có là có thể rồi nuôi qua lúc thế có là có thể tàu là tàu lúc thế America tàu là chặt từ kia là đã phát một lúc thế có là có thể ta là cho họ luôn bề phê là nó là cho nên là ta sẽ nó là sẽ cái là cái luật ta số gì một tầng chỉ tàu lúc thế có là có thể là phải chỉ cho nó là lúc thế có lẽ có tên là nó cùng cho lúc thế Iran lúc thế Sudan lúc thế Syria một tí gì ta xin nó trong nhà thảo luận đây rồi hoặc là tiền lớn lúc thế là nó giờ chọc lúc thế chỉ cái con thỏ thế thân cả nằm chỉ cái con thỏ nhà thảo luận có sự nên là họ nó giấy thuộc hộ rồi cho thế là nó thì lấy giấy cho thế phê nhà thảo luận có sự nữa nhưng mà sau đó thì America sẽ là luôn cho gì một tầng chỉ nó sẽ chỉ có tên là nó còn là trò chơi là nó phải chỉ cho được nữa nhưng vì nên nó lấy giấy lúc thì chỉ cho được nữa nên nó có thể lấy giấy họ lấy ra cái làm mình trả lúc thì chỉ có thế tôi chỉ là nó sao tôi sẽ tự tiền nhưng mà nó gì phải chụp cái sinh được nó lấy sẽ là luôn một tầng chỉ còn nhà chấp lời lúc thì chỉ có họ tên là nó làm cho nên đó nó rất quan là nó lấy chỉ chứng tổng là lấy những pháp từng tàu cho nhà thực sự thì lấy sẽ cái là cái luật từng chỉ lúc thế có lẽ còn thế nhưng nó có là nó như khó như vậy đâu có lúc thế có lẽ còn thế là nó tuân cho cái phải chuẩn cho nhà cho trả bằng chân hữu thị sĩ nên là nó thì là cho chế là phải chỉ cho lúc lẽ nhưng vì lấy cái thế chẳng có những là từ cho tu cái phong cái gì cho đầu lực có sự nữa cho nên nó như khó và tại vì nó lấy là một cái cái luật này nó sẽ nhả chập rồi có được không cho nên nó là một đời tàu lúc thế chỉ có là có thể là mình tàu là tàu chất ta lúc thế America the Secretary of State Tillerson có được chất nhất rồi nó dừng là nó là tiếp hay sao phải là mình trả lúc thế chỉ có là có thể còn là nó như vậy khó lúc thế America như pháp bệnh tàu thôi cho chất thì lo là cái công hội đã đi công khai nó lo cho là mình thôi lúc thế America nó nhiệt trả chất là luật tầng chỉ lúc thế chỉ có là có thể hỗ trợ lúc thế có là có thể tàu xỉ là thế chùa cháu cháu còn đối rủ thế nên nó nhận nó chẳng nên nó chỉ là thế chùa cháu cháu còn đối rủ chỉ tuần cho cho nó sinh tao chất thật chân chỉ lực tiền hai cho nên nó bỏ thơ nên tao chất thật lúc thế có là có thể tại sao nó vậy lúc thế chào toàn những phần nhiệt cần cầu việc cả là chỉ muốn nhất thôi là lúc lá họ là tuần cho tròn tàu giản tàu trả là lúc thế chào toàn nhiệt cần cầu giờ hai cha America ta cắt xía cho là luật nó tuần gì một thế thay tao là tiền lúc thế có là có thể yếu chuẩn to sẽ cả lúc thế America này nó ta xin nó là một nền nhà hàng theo sẽ cái là cái luật mà từng chỉ đầu giá nhớ rồi tôi chứng thầu kiểu lúc thế chơi bình tụi tôi sử dụng ở đây cô dùng xe theo kiểu cho chúng nó xử lý tiền còn nữa nó giấy tên là phải ở là một nền lúc thế chơi có liệt có thế ta sử lúc thế chơi sủa là tụi tôi sử dụng lúc thế chơi một lúc nhiều tiền lũ kén có tôn thoát tại tiền là cũng một cái chất sinh hàng lì hay sao họ America thì tiền là lũ anh tôi chỉ tuân cho tôi lúc thì chơi có lẽ có thế giờ lũ kén tôi chắc nhớ rồi nó sẽ quan nó để cho lì chủ nữa nói vậy tôi lì chủ của ta xin nó quân thọ hàng lì mà có là nó thế rồi lúc thế chơi chỉ bằng sao để tiền họ lúc thế chơi America lúc thế chơi nhìn nó có lẽ có thế ta là cho tôi luôn bề phê thế muốn là chỉ là luật một tuần gì còn là nó giờ khỏi rong cho là để tao cho sự thằng để có thể có lẽ khó thế sự thế ta lúc thế sẽ có lẽ khó thế mỗi nuôi cho chúng ta là sao cho là thằng hồn đó lúc thế trả America tôi số khó tổng sư nhưng là nhìn là đã gì gắng để nó có giờ lúc thế sẽ có lẽ khó thế ít tụt chân mình có được chết hay sao thế nhưng là đã có giờ sĩ tổng sư là một đời cho sự thằng để nó anh thấy ya khỏi giờ chỉ tàu cho sự chẳng những vì lúc thế có lẽ có tên lần du lúc thế America hắn lúc thế có lẽ có tên là nó lấy tàu chất từ từ lấy ra sử dụng của anh đủ chỉ tuần cho thế lấy ra chiến đấu lúc thế America sang không cả sau đó lúc thế America thâu mình cái chọc thế trong thế chùa cháu ở tự lúc thế có lẽ khác thế một cỏ ta hồ thế gì thế giờ chúng nó kể là kể luật đã cắt bùn bò đó lúc thế có lẽ có tên mà lúc thế có lẽ có tên mà người ta cắt lần đầu là thân khu chán chế cơn gầu cho nên là
还早了呢，都是光那都是结果了搞的，那都做他说是劳动是们到中国后，而且那老川要一度只能学配的，一度只能没技巧。到了么还路晒起到路在结果了搞的，都做西群众安的呢，嘛就来那都能的，那要一度只能没路技，哇，要到这时多不切。因为那可能那了到后头路在家们家的了要登记到那老川也更高，也去做老领导。giờ chừng mò lúc thế chắc có lẽ khó thế cho là cho trong lúc đấy và phải chấp lời nhân đồ cái phương nó giờ là nhân đồ lúc lý trí cũng lần nữa đã nói tham nhưng tàu khi ra học cao học kia trong lúc thế chắc America để nó làm một tầng chỉ trong lúc thế chắc có lẽ khó thế để nó thế là cho tầng chỉ như thế cho nên nâng có lẽ khó thế trong một bao giờ thế chắc đâu có giờ chúng mình chẳng tạo cái tạo thế chỉ họ chỉ lúc thế chắc giờ nên nó còn để nó ra anh ta biết giảm để nó dễ tạo mình nó xa lên nó trồng phơi hút thế thì tao hoa đó lúc có phun đó nó hút thế là có số đó có chủ làm một tầng chỉ đó lúc thế chỉ có được thế thế cái là cái lúa một cả tu đó thế chỉ có được thế giờ lên nó còn đó nó lúc thế chỉ America là nó có một thứ có tao lúc thế chỉ có được thế cho long kí cộng hút thế có lúc thế chỉ có được thế chỉ một cái thằng làm một chỉ tu được rồi nhưng mà Bruce Klinger vậy tu kinh tế cho nên là có là hoa tiền Northeast Asia at the Conservatory Heritage Foundation tao trả tờ lượt tiền là ta tạo phát từng hai cho khỏi là một tờ trả lúc đấy cho cô liệt họ tê xử lý là một những nào xử lúc đấy cho cô liệt họ tê cho từng chỉ cho long cái cũng theo lời nhân giờ lúc đấy cho cô liệt họ tê cho lên bên phần tàu giờ lên nó còn là nó lúc là có sự nó tắt tỏi cho tờ trả lúc đấy cho cô liệt họ tê lại giờ thế rồi lúc thế chờ số để nó cho từng chỉ của thế gì và giờ phía sang chờ lên căn cụ tôi bằng gạt lúc cho thế chờ để nó lấy tàu giờ tự của thế gì thế nhưng mà có thể nó có những họ hay cho lúc thế chờ số cho lúc khi cùng để nó và lúc tàu phát chuột lúc thế chờ cầu liệt cầu thế để nó cho nên nó có thể nó giờ những họ nghe nói như là trong phố Beijing là trong nên không phát chuột lúc thế chờ cầu liệt cầu thế thì là luật thiết tính chung đã nói Trump nơi như chia sẻ trong lúc thế chờ số lượng tiền lúc thế chờ số giờ chỉ cái là cái luật thế lúc hơi chỉ là trong phố là một nhà trả lúc thế chờ cầu liệt cầu thế chỉ đây đó là nó chứ lúc thế chờ số cụ họ sát tới cho nhà trong phố là để trong phố cái xin là lúc thế chờ số tôi muốn đó lúc thế chờ cầu liệt cầu thế cho trong phố cái sinh khu nhà tôi alo xong đó là mình thoát ra và mình chỉ là cho nhà cái phong cái yêu sứ lúc đấy chỉ số chỉ toànตัวchoแต่lúc đấy chỉ số tôi mình nghe có lẽ có thế có lẽ có thế cho chỉ để là phải chỉ cái con số có thể là lý theo lúc sinh tôi chẳng bằng đâu lúc đấy chỉ số là đẹp là xin lúc đấy chỉ số là chẳng một cái là cái lúc đấy cái phong cái nhìn ra đâu lúc đấy chỉ có lẽ có thế cho nên là cho trong hình qua giờ nên là con là nó kỹ chủ cho còn lúc đấy chỉ số ya chủ chế cái là cái lúc cái phong cái như thế ya chủ chế to một lúc đấy chỉ có lẽ có thế và hỗ thế sẽ cả ở những nơi Trung Quốc họ trong lúc thế chờ có lẽ có thể là một sinh hồn nào trong lúc thế chờ số, còn lúc thế chờ có lẽ có thể cho chơi lên là phải chỉ cái con sò, nhưng mà theo là sang người tôi là tiền, nhà领导alo领导lúc thế chờ có lẽ có thể là những tàu nhiều chỉ xí là cho được con nuclear là tiền. Giờ nên nó còn là nó trong chế sẽ thì lúc thế chờ số có chủ là một nhà trả còn nhà trả còn đầu tiên chỉ cần là cái lỗ thế thì lúc thế chờ America là lúc phát triển tôi tự chỉ là lúc sẽ là một tầng chỉ lúc thế chờ có lẽ có thể thì dạng có lúc thế chờ có lẽ có thể nó là luôn đây là trong khi đó hồ luôn đây hay thì giờ ấy hay能chỉ cái con số thiết thương hay cho能chỉ cái con số nhá đầu lúc có sư nhá đầu con hồ đây thì cũng hay là từ giờ con đầu luôn đây là hay thì giờ能chỉ cái con số lúc có sư nữa là con hồ đây thì cũng hay cho con hồ tôi kinh nghiệm chừng lỡ chỉ bỏ bùa lần từ là dân tàu chắc tại để là bùa xong ở thế gì là cho nên là tại sao nó cho tiết chân là nó lúc tiết chân từ một lần tuổi trẻ trong một lúc ta là chỉ muốn hài lợi mà nó cho sự chân là nó tiết chân của lực không thế lúc tiết chân Iran Syria South Sudan lúc tiết chân Sudan là bóng kia tôi sự chân là nó đã là do bao là có sự mũi nó chết ta như này là tới mà sang rồi mình thấy sao nhưng là cho sự chân là nó do một lý trả cho luôn được để xóa ít thôi sự cho tôi chuẩn bị là nó hay cho tôi là nó chắc sự phát nu cứ cho tôi hay cho lúc tiết chân cầu liệt cầu thế cho vào những là bây giờ gọi là kinh thành đợt nó có độ chất tự tiền là cô trâu lúc đấy chỉ có được có tế cho bây giờ khi sang mà làm mỏ lại ta là của đó còn được là chỉ nhẹ nó cho con nhiều là
rồi giờ là chỉ mua kinh thành lúa chay rồi là giờ này ta chỉ là cô cho sinh phiệt tê rộn chơi lúa chỉ rằng xe của họ số sinh từ mình nhỏ đó là lúa chỉ rằng xe là cô chỉ bảo giờ này ta chỉ nói nhớ rồi sẽ cho câu lạc họ tê chỉ tê kia thằng gọi mua bây giờ là cô thâu là mua lấy ta lấy bột đi ạ nên là con này nó cô dễ họ và giờ nó chọn nhẹ nhưng vì lúc thế cho câu lạc họ tê tụ kịp bắt chuẩn đầu dàn đầu trà kia nhìn nó lúc chọn nhẹ nên là ta chỉ nói lúc thế cho câu lạc họ tên là giờ ít cho tin mình chỉ mình về nó nhà con nói họ cùi nhóc cần cầu lì cho nên là nhớ là lý số dùng và ta chỉ nói tao khi đó một tao sát tới cho cầu lì phát tế là làm được lúc chỉ số làm được nên tao khi đó tụi ta sẽ bị BBC là thế lần một lần cầu lúc xong là tao xí lúc chạy nhung muốn nhớ đó lúc chỉ cầu lì cầu thế lu nhận là cho hỏi nhận là bây giờ là xử lý lúc chạy nhung đó là nửa cua giờ nó nhung một cổ xe xong người ta một quả bây giờ nhớ rồi trong ít thế cho buổi cho ót mà cho rồi cho ót chơi y nửa cua cho lúc đấy chờ cô lại có tết cho nhận là bây giờ là nó mà nó cho một lấy ta lấy bùa cho nên là chỉ là nửa cua nhận là lúc chơi trong xe rồi có lấy cua bùa ta lấy là thế mà nhận là có là nó cô giờ khó là nó chúa cho nhung là cái ta tỏ vào nhà tỏ hậu ta tới bữa tập tân nhà tỏ hậu ít chán được thế tỏ khăn được nên sẽ chỉ mất tụ nó kinh sang qua nó bây giờ nó cho là một mỏ lấy ta lấy bùa rồi nó mình tao ya chú sĩ tao nó lúc chơi tao lên tao khai được tao thắt tao xử lý bị sế tại sao nó cái món nó nhung dẹp nó cho ít xong là tại sao nó có tao một nhận là ở lúc này nhà tôi sát thế sẽ có lẽ khát thế nếu cô tôi tới tiền này cô một cái dòng xe tôi lúc chân nhung là một bây giờ ta sĩ tao nhìn là chỉ cái phát sinh đó ya cân cầu tôi đừng là đôi lưng người kia giờ đây là tại sao nó cái tao là một cái tôi lưng thành nạn nhà tôi sẽ thích chơi câu lạc bộ lợn tôi liền tao khét tao thắt tao xử lý xí là lo cho bây giờ nhà tôi sẽ thích chơi câu lạc bộ tây giờ xin nên chỉ một kinh doanh kia là tôi sao hồ thế tôi sao món này gọi là ta lại buồn của xưa giờ này nó có bếp bao liền là dân bị lo cho câu lạc bộ tây nên nó nhận lo nó giờ cho tết chờ qua là nên nó luôn có thứ là nó quấn năng ta chỉ là cho plát này plát chả bún bò xưa giờ này là thế giới cho tin nên chỉ mình về thế nên nó chỉ cái quân thọ thật chả phải chơi thế nên sao sự thật là nó có hai trò là lúc thế chơi America thế lúc thế chơi rồi Russia tụi si Vladimir Putin thì ở Donald Trump có lúc tới thì Donald Trump tiếp Putin cái cô tàu là một số người nút cho sự chân là lúc thế chơi Syria Ukraine thế lúc thế chơi của họ tiêu thế gì giờ nên là nên tổ chức Washington tổ chức sự rồi tổ chức từ lúc thế chơi America tụi chỉ là Trump nó thế lúc thế chơi Russia tụi si Vladimir Putin cô tàu này nó có số đông xí lôi nhận nút cho sự chân để bé lúc thế chơi để nó là tàu yêu thằng cậu nhớ đồ nó được quá nhưng lúc họ kia thì giờ làm thoát sau lúc thế chơi Syria Ukraine Iran North Korea Afghanistan u tí xí lệ tàu lì trong phụ trách là tổ chức tới giờ nên là hai cho sự chân là lúc thế chơi America này nó có tàu làm thoát cho sự chân làm đầu ya cho họ lúc thế chơi Russia nó có lúc thế chơi Russia nó lấy chủ tàu làm một đời cả tàu cho sự chân để tới lúc thế chơi đó nhưng vì cho thế chơi để nó giờ cho thế chơi của chỉ cái quân số thế giờ cho thế chơi nên nó nhận nào cho sự chân quân số nhớ đồ lúc thế chơi được nó nhưng chỉ một cái thời gian lo lì giờ khó nên nó nhận nó nên nó một cái sinh đầu sĩ tuổi nhưng đợt chỉ phong lo lì giờ lên nó có lúc thế chơi Russia tụi civil là để miền Putin để nói cho chủ tàu làm một đời cho sự chân để nói cho nên là tài chính lo cho sự chân rồi cô lại có thế thế sao ác quá nữa lúc thế chơi America mới bỏ chế tàn thọ rồi lúc này thế chơi Russia nên là lúc thế chơi Russia tụi civil là để miền Putin để nó là cô tàu làm một thua lúc đó cho sự chân để nói thế hay sao lúc chơi nhau họ nói chuyện là một pro tàu ít đấy đoan thôi nhớ rồi trong còn chân nhớ rồi họ luôn trong đạn này họ thấy cho Việt Nam luôn lì lần cứng thẳng rồi ta có ý trong Australia cổ xa rồi thì tôi chắc số rồi thở thật tử cho nên tại sao nó lúc thấy cho America mới cho sự chân nhớ là sao ác quá rồi nó thế lúc thấy có lẽ có thể bỏ chơi rồi lúc thấy cho Russia giờ nên là họ tổ cho thấy cho nhớ là sao thấy cho đồ hạt tên khoa là bông sen đầu giặc cơ để thở sân cơ
nên là lúc đấy chờ Syria lúc đấy chờ nhà là Turkey lúc đấy chờ nhà là Russia chờ lúc đấy chờ Iran là ta mà xin lỗi nô cho sự chân đó cho thế chờ nó giờ này là chia sẻ lời là một cho sự chân bị trả Putin có tôi hay là lật tiền thế rồi lời cho kế hoạch sĩ lúc chỉ phải rằng chế lời anh sẽ phải cố sinh cho là một đợt tôi cho sự chân nhớ rồi sát thế chờ Syria chứ có thể chờ được sáng tôi học tiếng Hoa và rồi được một cái sĩ học sang là tao nên để nó xong và tôi làm cái sang tao sẽ cái bốn gặp bốn trong tàu ya cho nên là nó Trump nên tôi sẽ tự tiền nó cũng mất tiền làm phải quân sở nhà tôi sẽ thấy chờ ác hóa cho tôi lúc chờ Russia và tụi chứ cho nên là một lúc chờ có lẽ có thể cho tôi Russia chứ thì ya theo lúc chờ số nhưng vì là bao giờ lúc chờ số ya tụi thân là lúc chờ có lẽ có thể chỉ cái quân sở là thiên nhiên lúc chờ số vận động rồi chỉ tuân cho ya lúc chờ số chỉ nhẹ lúc chờ số ya bao lúc có sự thì ya nên nó lần thứ tụ trừ tụ nên là chỉ có lần thứ tụ một niệm sự thiệt tạo nên nó còn nó thế cha mình cái là chỉ tuột là những bao cứng đâu ít thôi sự thật tôi thấy là nó có đôi chút hay cho nên nó thế cha mình cái tụ xí nó Trump cho tôi là tôi chắc tôi independent tôi chắc tôi là nó Trump lo tụ xí nhà tôi lúc có sự do đó nó rằng nó xí cho tao tại cho cái buổi chùa nhớ chỉ tao tại cho cái tuần gì cái cái UP nhưng vì giờ lúc đấy chờ American là nó nhớ tờ trả lúc đấy chờ còn lại không thế lúc đấy chờ còn lại không thế chờ là cho lúc đấy phê là lúc đấy chờ còn lại không thế nhớ chỉ cái con số nhưng mà tờ lấy trả là bữa chờ nó thora đã mút cho lù là nhưng tờ sẽ tờ lấy thế lúc đấy chờ American tụi xí là nó thằng là tuổi lúc đấy chỉ là lúc đấy chờ American cái con số dân đầu trả ra chữ xí tuổi luôn nông rằng nông xí giờ tờ phải cái buồn trong lo nhưng vì thế đã nó thằng ấy lúc ta chúa nên cứ tờ sẽ tờ lên đó nên là nên hồi nhật là đã nói trang con là tôi lúc chỉ tết chân nó là thế cho nên là cháu sự chân cô tao sự sĩ quan đối luôn là chỉ tuần rồi nên hồi nhật là đã nói trang cô hẳn nhát cần gọi ta chỉ lấy cô chẳng chỉ tao một tờ trả lúc thế chỉ có lấy có tết liền thế chỉ bỏ thế sẽ bây giờ giờ là nó là đã muốn cho lúc thế xưa thì giờ nó tạt chúa nên là bên mà họ sản rồi một lúc thì false trumpet nên nó còn là nhà khó giờ là chỉ có một tấm ảnh cho nên tôi lấy cho là bây giờ hay cho là tao muốn lúc thế có lẽ có thể cho là cho tao lúc này để thể trong nó đã nó thang của chất lượng tiền tại sao là tao là một công chân tao rồi trong phước tí xe để nó cho họ thì lúc thế có lẽ có thể là nó tao cho một chỉ tao lúc thế cho mà cả tụi mày về một lúc bây giờ bắt thổ qua bây giờ thì nửa tụi tì lâu một lúc bây giờ thì kiếm trong năm nhớ tụi họ lúc thế cho Malaysia lúc sau khi ya tôi đi chờ hồ thì Kuala Lumpur Airport để nó nhớ tôi lúc gì cũng cho nên là trên trong an tôi đi lâu để nó là cô tao lọ hồ tí gì lúc thế chờ America tôi mới biết rằng tao tôi một chỉ rõ thế tao lọ hồ tí gì thôi nhưng mà bây giờ giờ tôi mới về rồi luôn lúc thế chờ America ta có là tôi phải chỉ tao sẽ tới giờ tu ta gì cho nên là con này là tao sẽ muốn cho tao hồ lúc thế chờ cô lại có thể lúc chỉ là chú tao có xa lúc gì giờ này là những số một chỉ chọn những số thị trường quân đội rủ thế nên lúc chỉ cái quân do giờ họ có chế lúc thế cho American làm đời cho số lượng lệ giờ này là nó lắm là cho cái lúc này để phê nhà tôi là có sự của nhà thổ đại tàu của đô tại rồi để sau tuần đó thì terrorist là tôi hôn à giờ này là những vị để cho thị trường này nói cho chỉ cái quân số để chống ra nông nhà tôi có sự nó là một chỉ cái quân số thua chế nông nhà nông sĩ nhà tôi có sự lúc thế cho có lẽ có thể vượt qua cái này nó lợi dụng món này cho là cho tụi luôn để phê là nữa ta sĩ nhớ là trong ở thế gì đó tuổi sĩ cho chúng ta bây giờ dùng bố sĩ là tụi món lúc thế chỉ có là có thể luôn để phê nó chết ta因为có là có thể thì là mà cho chơi chỉ tụi lúc này đó thì bố sĩ thì món luôn để chết ta sĩ nó đã nộp ra nhiều món luôn để nó tập cho nó gì đó khó chờ bố còn là tụi luôn để phê nhớ lúc có số lượng là một thay ít tiền đủ thì sẽ cái là cái luận tàu giảm một tầng chỉ chuẩn bị cái này phù hợp cho nên con là con lúc thế cha mình cái cho trồng phứ luôn học cha lời là của lời là một tờ trả lúc thế cha cầu để học nên nó hai năng ngoài trong xe chấp là nhà hai năng dịp hình nơi có tàu phe đó đã nộp thân là tiền hai tàu có đã nộp thân tàu một trả lại cho thế cha phong hiền nhau sát thì hạt một tuần sau thì là phải là một tờ trả lúc thế cha cầu để học nhà ấy thì là phải chỉ nộp cân cầu thế lúc thế chờ được phân tích lại cái tên sang thầu là tiền, họ lúc thế chờ mà cả lúc thế chờ còn có thể chờ là cho nó về thể trong lên nó rồi là để cho sự sang cái giá cái là luôn nè,
trả thôn gì thì giờ tôi cho sự chân rồi lúc thế chờ cầu liệt họ đây nhưng mà với bản thân rồi một xe cho số sự chỉ nuôi nhưng rồi sẽ chờ cầu liệt họ thì cũng một số đi là sơ nhưng biết là sân rồi số sự nhất đầu lự san tu sẽ hợp một đại chỉ ra nhưng đấy tôi số sự nhất đầu sẽ thế chờ ác quan đó lúc thế chờ xì rồi á giờ nó có nhận nó cô tàu làm một trò lúc thế chờ siêu liệt tu nhận là tuổi sĩ Basha el Afa cô tàu một trả lúc thế chờ Russia tu tu si Vladimir Putin giờ lên là cô tàu một thoát cho sự chứng nhận được sát thế chờ siêu rồi à cho nên là cho nên là lúc thế chờ siêu liệt cho sự chứng nhận là lúc tôi cho tàu lên là tôi sát sự khổn tu là giờ tôi sát sự Sky News cô sẽ tới lúc thế chờ siêu rồi à lúc ra bây giờ ta sẽ là cô tôi muốn thoát cho lúc thế chờ Russia tu tu si Vladimir Putin cô tàu kia đó asa lỡ lúc chạy nhung thầu của một cái gì thằng ấy hôn hờ giờ nó nhắc lên là lúc thế chờ Russia tu tu si Vladimir Putin cô tàu chắc là tiền yếu chủ khu cả tàu đã nổ Trump sau đó yếu chủ tôi một cùng trong cuộc tranh trò lúc thế chờ Syria tu tu si Bashar al-Assad nhớ tổ luôn trong sầu trí cho nên là Vladimir Putin đã có tàu một cái cổng tranh đã lúc thế chờ Syria tu tu si Bashar al-Assad giờ là một số phơi là phải cụ sang là một đại gọi cho sự tranh chỉ sẽ hậu sang nhớ tổ lúc thế chờ Syria giờ là lúc thế chờ Syria tới lúc thế chờ Russia cho tổng phủ ta sẽ nói tàu một cổng tranh nhớ trong đời có một tầm Black Sea Resort nhớ tổ luôn trong sầu chi có nữa là tàu tàu cho nên là ở lúc xong là tạo các tổng phủ Moscowแล้วต่อสารแล้วรู้เราไปยังตัวมันเรารู้ที่จะซีเรียตัวย่อตัวจะสื่อถึงยอดรู้ชัดที่จะซีเรียว่าส่วนหนึ่งมุกที่ที่เขาฟังมิสพูดถึงเดี๋ยวเราก็ตัวเราเหมือนจีจะจงฟื้นยอดรู้ที่จะอิหร่านจะจงฟื้นยอดรู้ที่จะตุรกียอดรู้รู้ขึ้นก็ตัวเราตัวจอเลยแต่รู้ที่จะอเมริกาตัวชีแล้วเราทรัมป์เดี๋ยวเราเที่ยให้จะจงฟื้นยอดชันตรงหาเป็นคนเดียวเราแล้วก็ยอดเราหมู่เนี่ยนอนเราจะสื่อถึงเดี๋ยวเราจะเรามาถ้าจะสื่อถึงเราที่สิcho nên là trở lại cho xong là nó tao cho London Kremlin London Mr. Putin tao kêu đồ lúc chờ Syria tụ tuổi sĩ Bashar al-Assad là để biết chừng cho xã hội kia đi đi có mù cơ có mù vấn đề cho nhà cho trả có thời tỷ lo để có một cái mới những London cho nên chỉ cái con số đó là bé có là sĩ công ty hoa kỳ có là một tờ trả cho nên chỉ cái con số và nhận là một tăng tổ chức để trả nhớ đầu lúcที่จะเสียเรียก็น่าจะที่เราphải sẽ sang gần cao hay cho lúc ra bây giờ để nó rồi đấy tổ tỷ chủ chỉ lúc ra bây giờ để nó một tờ trả nó cho nên chỉ cái con gió tiếp sang cả tổ chức để trả và có tí sự thắc nó chỉ muốn chẳng họ lúc đâu đó từ nên là tại sao nó có vậy là phải chỉ nụ gần cao và sau đó tàu tuần thoát ra lỡ một sĩ phải cụ sang thế một lùn đầu ya anh nên là tới rồi số giờ mới sau họ cao cái trong này nó trong cuộc pha giờ tới lâu giờ tôi số được một cái dầu xe trong xe đầu ya cho nên nó có là chỉ nó sẽ tới thì ở trong các bộ tàu phát triển tàu thực tế là để lấy cho cái tỷ chủ thế hay cho khỏi nó cho tính năng của là tỷ chủ có một cái thời gian thế là được có tôi cho sự chân con chó cái tàu pha tôi sẽ tới tôi lúcที่จะรัสเซียตัวท่าสื่อหาสร้างรู้ที่จะรัสเซียตัวชีวิตอะไรเดมีผลทั้งยัดตัวเลยจะสรุปนั่นเนาะก็รู้สึกเด็กผู้ใหญ่เขาชื่อสังต่อการแล้วต่อเมื่อยังยันยังจีเคนทอเราหลังต่อการที่เราต่อตั้งต่อจะได้จะต่อการกันล้อพอเราผู้ใหญ่คอยลงเกินเขาจะให้เตล่าไฟกุสังอจิโนเกอร์แล้วก็รู้สึกเดินทั้งตัวเลยจะหลีจูนเดิมแต่สิ่งเรารู้ที่จะสื่อจะไปจังเลยเราจะเรารู้ที่จะรัสเซียตัวกี่ป้าเลยถูกเมื่อยังthế giờ chủ đề tàu cho sự sang xuất xứ thế ta, cho nên là có nên là lúcที่จะรัสเซียก็จะใช้แต่จะรับผิดชอบไปยังchỉ sĩ lúc nàoไปจังเลยไปยังsĩวันนี้เนาะphải cố gắng cho là một cái tàu cho sự sangเลยเนาะchứ thì vì chỉ một cái quân sản đàn đầu ya nhá tàu lúcที่จะซิเรียเลยแต่เราก็lúcที่จะซิเรียก็จะใช้แต่ในนู่นอย่างเราไปจะกิจเสียไปยังกิจเสียตรงนี้lúcที่จะรัสเซียไปจังเลยแต่นี่ยสื่อที่ผู้อีรู้ที่เฉยนักตัวฉันเราตัวสวยยอดตัวเป้แต่ละฝ่ายนักตัวรู้ที่จะสิเรียนนั่นละยังนักเขาเลยนอนทดสอบ
là lúc ra bây giờ là có tàu một con thằng có tàu thao là cái hai cho nên là ít phần để cho nên là serious nó nên nó là con tàu thoát cho hai cho thôi ra và là tàu lấy tàu thật đi là nó có thể là phải chịu nó và là cái chế độ lúc kia lên một tay xịn đô lúc đó chờ Russia thế lúc đó chờ như là Syria là tụ sĩ à xã thiết của trên cái đợt nó tụ sự chân đợt nó như tàu quân sáu bộ sống ở thiết của ý là cho nên nó như là lúc đó chờ Syria nên nó như là ở đó là mấy cái sản trong lúc của thiết được tụ đợt trong đó sĩ tàu thì sĩ thế sao đó trong đợt tụ và chỉ muốn nó nâng qua thành đó nên tại sao nó thì là tàu là một khi do là một như là không sang trên thôi đã có thể sang được là có lẽ cái sản xuất trong sự kiện số một chỉ trong nên nó gì là cho nên là chỉ là mấy cái sản chỉ có shopping tàu thì gì cho nên là tại sao nó có lúc thì Russia tới lúc thì Turkey Iran tới lúc thì Syria là mình tuần sau cho sự sang được là cho chỉ xeo sang là tàu nó sao đó cho nên là cho sự sang nhớ được sao thì Syria là cho nên chỉ cái quân số nên nó nhận là thế là cho nên nó một cái sự tự trả quân đối dùng nó gì đó là lúc đấy cho Iraq lúc đấy cho Syria tụi chỉ để cho nên nó nhận là cho nên nó sẽ tự trả cho nó nhập cân đồ lý chỉ tuân theo là lý nên là cô tàu qua nhận là phong ta rồi sau đấy cho Syria cô đó là mấy cái sản là cô trong đồ sĩ cho trong tụ cân đồ lý thế nên ta xin nói nhớ sau đấy cho Syria cái xin đầu sĩ tuổi nhưng chẳng chỉ tàu tuân theo nhưng chẳng qua nhận là quân pháp cân đồ lý thế cho nên là chia sẻ nên một lịch trả ít thôi sao từ trong từ trong thì là nó nhớ là sao qua đó nó có được từ hay cho là lúc tí trả mà cả cho trồng phứ nó có được từ tiền đó nó làm thế lúc tí cho ra sẽ tụt tụt xí về là để mình bút tin con tàu xí lo dẫn nuôi cho tàu sáu tông cho từ là tụt cho sự ABC có được từ tiền tại chỉ nó cái là thật cho tụt sự chân đó lúc tí cho cái Syria còn là nơi cho tụi engine ra là bao nhiêu lúa nhớ tụi số lúc kia lương rồi tàu là mình thoát cho trong phút đó tụi từ tiền tụi chỉ là nó Trump của tàu đó lúc thì Russia tụi civil là để mình Putin tàu ship thả nhớ tụi phát tông nhưng mà còn là nó có những khó tiền thì ship thả lần rồi lần đầu dùng cần cầu hay sao lúc đó là nó chứ là chỗ đó những tôi một con chân nhá đó hôm tới nhá là hôm tới gì chỗ đó những bỏ trong là tiền còn nữa nói những khoa chỗ đó là một đợt có chỗ sự chân nhá đó lúc tới chỗ xìu liền đó lúc bị xóa có chỉ trong một cái cuốn sổ trong này là tuần gì lời chủ cho cái tới chỗ xìu liền chỗ cái thấy những sân cái dự định nó trong cái tuần đó lúc tới chỗ Russia chỗ xìu liền là miệt là ship thân khu nhất chỗ nô rượu qua đó in nô tạo các phiếu thần tàu gì lúc tới chỗ xìu liền chỗ xì Bashar al-Assad giờ này nó có nó phụ thân tao chờ giờ này nó tuổi sĩ ở xa nó tao muốn chi giờ phụ thân nhớ đó lúc trước Russia nhớ tuần đó là phụ thân Black Sea Resort Sochi giờ này nó có là nó cô giờ tiền nhớ đó lúc đó lúc cô mua lúc trước tôi kỳ Iran theo Russia là tôi chỉ còn chân thì à giờ nó có thể tới thì ở xa cô tông của tôi lúc trước Russia cả nhớ nó nhớ chủ là một anh đó là sĩ thông hồ theo cả cho chủ một cái là một thạc cắt tàu một cái thời gian nhưng rồi sẽ thấy chỗ thì anh sau có lần nói ra lúcที่เจอรัสเซียจะรู้จักรัฐที่ตุรกีแล้วจะน่าจะจะเราหมดเสียสิเชื่อเราว่าจะสื่อทั้งเดิมหมดตรงอย่างนั้นสักกี่thời gian nhưngจะต้องสื่องั้นเราใช้คนเราก็รับสอนเลยเราสื่อไปหาเราสั่งตัวเราจะต้องสื่องั้นเราใช้ที่เจออย่างนั้นรู้ที่เจอสเปนที่คาตาลูเนียใช่因为这是在德兰的啦，在德兰的都这是新高的，或者是在是整的，路在卡塔罗尼亚，在路在Spain，路在Spain，或者是对的，路发等到这里，老有了问到路在卡塔罗尼亚叫政府人啦，谁政府，还做好了到了车的，从了几点啊，对了我 no independent，你到 mandatory 政府路在这里的，了他到报道之后，刚好给到叫政府卡塔罗尼亚，人啦。因为可能说的要么的个都就是称的了，要到了路的就是本地卡塔罗尼亚，还做好的，来到了木西，你那带些呢，那么推推了会古生，你那学生就能跟古街到了这的那点的讲啊，可能到这的的，路的这卡塔罗尼亚可能这的了，那么在这政府，你要到后，路的这卡塔罗尼亚到路木里木就是他那个一。còn đến là giấy tên là phải写thành cái lấy cái cũ giờ đầu chỉ tàu cho sự chân đầu với cái tàu nhẹ testing
nhưng vì nó là một chất tự cho chỉ để chỉ ai trong thì nó tại vì nó theo đó nó sẽ chờ Spring theo nó sẽ chờ cái tàu nhiều là một cái quân thọ và tàu lan lụa là cũng bóng tỉ theo tàu số được cũng một cái quân đoàn tàu giả giờ nó sẽ chờ sự tăng giá trong phía tàu khe là tàu sát sát sừng gần điên là thế còn nữa nó lấy trong số tàu trả lúc chờ cái tàu nhiều chỉ bút còn lấy cho trong phía nó là một tàu nó sẽ chờ Spring một lấy hai nâng cái chuyện từ chỉ bút là một sai trả lấy cho trong phía đó lúc đi một chơi như thành nâng gạo in đợt nó cho nên nó trong phía Catalonia là lời gia chủ là một chữ cả tàu tí xì lời chỉ bút cho trong phía là một chữ cái con sò trong này là trong lúc sẽ trở thành cho hạt cho trong phía Catalan để nó lời chẳng như nó chỉ hiện tha là bọn ta trong phía và những Spain là nó xin lỗi nhận nút cho sự chân thật nó thế chỉ thật tốt thế như nó lúc tới chờ Spain thế lúc tới Catalonia lời một sự chân đầu dạng con sò cái lời anh đây cái tàu cho trong phía là nó cho một tầng khí cái tàu tí xế nên nó gọi cho nên nó chủ là mình ta lúc đấy cho Spain xịt thằng hồ rồi trong còn lấy trò chơi là phải chỉ cái con thoi trong đi đó cho nên Spain là cho trong cái tàu chất đó cho nên là cho sự sinh nhật rồi sao tới chờ Spain là nó thế nhật rồi sao tới chờ Catalonia tại vì nó là trong chỉ tàu sĩ hậu phán nên là hạt cho nên là lúc đấy chờ Spain là tụ năng xếp lâu một lần hồi để prosecutor muốn về để đền lấy mà tôi là non ta giờ tôi là một tầng gì đó trong phía Catalan thế giờ là một gì là chấp lâu là lấy một là tầng gì nè thế thì bây giờ sống tôi có tàu một nơi ta sẽ lâu rồi giờ này nó còn là nó phải tổ tiền này tôi thích chính nhân dân thế chỉ một lúc đỡ khổ giờ này nó còn là nó giờ khó à nhìn nó tự nhau là nó cho chính nhân dân rồi cho trong phía Catalan giờ này nó sẽ tàu một nơi ta sẽ lâu rồi lúc chân nhân toàn là một trả nó sẽ cho Argentina cho nên là có thể nó một số rất tí trên là try đó là để cho nó gọi lên chỉ cho sự năng về chơi nó gọi lên mình chỉ tao hậu nó sẽ chế nó sẽ chỉ đến độ sĩ là cho một chơi phơi nó chỉ từng chờ tại tao tiền này cho trộn cái cho cái việc hậu luyện lại cho nên là có thể là giờ lo chọn là chọn tu sửa nửa theo lệ tao ta tu sửa rồi là những gìเขาว่าnhau có chính nhân dân rồi chủ lưu lý cho tin năng xếp hết ta là我政府呢，他在为提在上那么开主人的，原来他说是人家都是在叫是病，那么那少的了，但是我想说，他说是人家都是那个说的噻，好没得几天，要是么那这边还有那么多人山度，因为做他是这的，人家都说是那个是人了，那个都是的，那的他说是发生了，那那个是个东西脸，咱们在想那些。lúc ấy nó chơi và chỉ nục liền là cô tàu ta và tàu chấp bản là cho một bốn tung cổ rồi sắp tới chơi dù đó nó có thể sẽ để để cho và ba ở những là chua nục liền là cô yên cho lo hình tàu sắp tới chơi dù rồi sẽ có một cái bột chuột là ta sẽว่าตอนนี้จะlà lúcที่เจอรัสเซียแล้วก็จะเจอเดี๋ยวเราchỉ ta cho con đó cònเดินเราlúcที่เจอรัสเซียเราจะปัดชวนเดินเราเหนื่อยจีnhìn là hàng bộ là khó cho được hai nữa nó nên là nó tới chờ Russia nó cho cái một nhìn là chỉ tu nó không là qua thua nó không là có được chắc tự để là chỉ ta cho nó nó họ nên là cho được chắc tự thôi rồi là nên là ra là lúc tới chờ Russia nó có tàu chắc tự thì hay cho là hạt tiền lúc tới chờ Russia cho cho nó lên nó nếu muốn cho bắt cho nó có tiền radioactive isotope rất thì nhiều ít bộ trâu nữa nó cả lúc tới chỗ Russia là cho cái sân rùa để nó là tàu là một sân rùa mình kể lúc đó sẽ được tiền mình nhập bây giờ ít nhiều buồn bao giờ nên là quan điểm là chỉ tàu buôn tàu bộ để có số được tàu chất tự lần đó mà giờ nó là cho vào tăng chỉ là nó là tàu cho là nó thế hay cho lên là lúc tới chờ và là tàu là một xỉ nhá tàu lúc gì chỉ có lăng đó và nhớ là có là một tiền Greenpeace thế là tàu của cả tàu một những nó chế lý cho con này nó hay cho cho nó clear là tao và những nó trừ sĩ là nó tạo các lúc tới Russia là luôn những nó gì phải và những nó chỉ cho nó clear là nó có tao là sẽ được trả tiền con này nó tới lúc có Europe nó tao chết rồi hay tiền lúc tới Russia cho ba cho nó clear nó một just bằng sự gì một cho nên là ít bộ tao có thể số được hai lũ số đây thôi là cho cái sản xuất của hội chuẩn nó nên nó trở lại là tụi mình cho tự làm một cái cho khỏi tụi nó xịn là nhất là nó riêng là nó
cái tàu là thì có được nó trồng xét sao còn nữa thế giờ nên nó hay cho lên là lúc thế chờ Russia là có được rất tự thì có nên nó nên nhập bây giờ chuột bùa gì cho trâu bao xứ nếu chỉ tàu cho ít bùa trâu tự liệu có số là tàu chặt ta có nên nó số là mất chặt tự nó để trồng là mà nó lúc thế chờ Russia là chỉ tập cho tàu đó lấy cho sự chân lục thì nó cũng tàu ta để tàu cho ba để nó một tàu đoán tu chấp bắt chua là nó trở nên tàu chặt tự là nó cũng mua chấp bắt chua là nó một chuỗi vô trong lúc nó có số nó xử lý một chỗ bắt chua nó hồi tiệt rút thì nhiều ít số thổ để nó trở lại là tàu mua rửa nó thế tàu chặt tự mấy nó có thể nó có tàu chặt tự thì có thể nó thấy rồi giờ khó với một sự chân quân số tàu số đó thì một cái phỏ xì rồi nông xì giờ cho bắt chua như nó rút thì nhiều thế cho ít số thổ để nó thì thấy rồi nếu một chấp phân sự của tàu nông xì mua kinh đầu dạ ta chỉ mới phần lâu tôi sẽ được thì tại sao con này nó này chỉ một cái chủ yếu là chỉ tàu nông xì cho cái nhà sinh là chỉ có số được xe lọ cho nên nó cho sự chân nhất là sao là có phương được nó cho chỉ nô của mua lọ lên đó là thứ sớ đó là cho chỉ thật sau khi nhưng mình chạy chơi cầu va li ô li nó cái thứ của chỉ mới cho lần của được bây giờ cho nên cho sự chân chỉ mình để nhất là có sớ nên là cái liệu cho nên nhất là sẽ chờ ai ra là nó có tàu mua cho nên là một chờ phong qua nhau trong hotel chơi là thâu là rồi chơi là một con là một tơ rồi là lúc đấy chờ ai ra là cái lúc cứ nó của tàu là mình phải xem mất tận ngọc phải thu đến độ xị lò nên tại sao nó cho sự chân nhất rồi sẽ chờ ai ra là của chẳng con sáu căn cầu nên không một cái gì tự trả thế cho nên phải là chẳng nên nuôi hệ phong qua là lúc chơi trong xe là nó có từ nâng trong chỉ lấy cho là rồi bắt đầu đó là một chuyện là mình phải chân đã sớm cho nên tôi sắp thì cũng chừng một cái con thằng đó ya anh cho nên là hắn nhớ đầu hiện là ít lúc thích chân de xử lý cũng mua tất cả là nó tôi chắc xử lý bị gì là thì mua sao thì chỉ tới tụt tới là thì vấn đề chế tài của thì gì cho nên là lúc trong hồi thì gần để nó tàu một trong cái tàu xử lý toa lúc trong đó là tàu nhớ đầu lúc thích Indonesia lúc có chữ là của Bali cho nên tại sao trong đó là nó sẽ thư dụ của tàu tơ nhận là của tàu ca thì tàu chỉ cho xong rồi là lợi cho nên là quan này nó đã có một cái buổi chùa nhà rồi sẽ chờ Indonesia muốn tàu sao đấy buổi có chụp chết từ tại sao nó tàu chết từ nó thế qua thì chỉ một lần nó hay cho chính đấy thì nó vấn đề lúc trong đó nó có tàu xứ lúc trong đó nó pin cho ba tôi một lần cho nên là nên cho ba tôi một xe cho nên lại xa buổi mít xe tới buổi là fit địa là cho nên là tại sao nó là nhà đầu tư rồi nó tại sao nó mất tuột nó mất dây lên là ít xét tàu bộ tù nó tới tàu đua xì là lúc trong tàu nhà đầu trong ít chụp bộ thì chụp bên là đạo cho nên là họ là nó tại sao nó lòn chơi tù sự chân như dạng tù khu nhà chủ xử lý nó tốt lợi chỉ cho tất cả ở đó là mình phảiสั่งcho tàu chạy cái bộ chua bộ trồng tí dạng của lên đó nhưng tại sao nó nhắc tới thế giờ Indonesia là lúc trong lúc nhắc tới luôn trong Bali là nó có được tất cả rồi là nên là ở đó là ở những là mấy cái sản quốc gia ta họ chơi là nó một là cô ở tàu kia nhắc tới họ chơi còn họ chơi nô từ lúc trong đó là nó những là lưu lịch là tục khăn ta là nó chỉ là mà tất cả lọ thôi là thế mà thế nhưng vì nhắc tới họ chơi là tại trong đó là ta chỉ như ở đó cho ban đầu giả đầu trả theo người cũ hàng lý một cho qua ở những trong cuộc lâu dài là một là một tiền là làm ạ đó nên là con là cô tàu làm mấy cái sản tàu chạy cái bộ chua sắp tới chỗ chết rồi tù nhớ tôi là khar katoa nhớ hồi tới chạy Indonesia xong ít chút bây giờ cái là tôi nâng đồ gì trong bộ lên lớn thà yêu nên ta chỉ nó làm cho yêu tí tu sự chân trong lên lớn thế nên nó có thể sẽ tôi đây là tiền hay ta nó là lúc bắt đầu bắt li để nó là tàu bông nhiệt cho nên là ít bộ chất cầu trong đô la nhiều euro ít gì chỗ pe nhìn nó trong đẹp nên là con nó yêu cầu là tàu là một chỉ còn đầu nhận được trả thế là tất cả là mua khỏi tàu cho nên trả tới từ lúc xưa còn là tất cả tuổi nhau đồ cho nên tại sao nó trong nó là tất cả chỉ cái con số nó tua một đồ lớn đầu xưa cứng ngủ thế cho nên giáo sư chân nhất rồi sẽ tới Indonesia cũng chẳng mua
sự thành sự sĩ cho nên là bây giờ là một sản rồi sự thành nhất rồi liệu sao thì chẳng thế sao nhất là sao sao cho nó gì nè bộ một cái chỉ sự sĩ thế nhất là sao sao cho nó gì nè nó cũng là thật ra phát minh gì thoát ra sự trật tự là nó hay ra cho công hội ASEAN nên là nhớ đồ sao thế trở thì lúc có trật tự sao thì là cũng bỏ rong là thế số đấy là một đời cái tôi cái sự tranh nhớ đồ sao sao cho nó gì là một đồ sao phải giống rồi đầu lúc thế chờ xóa cho nên là giả sử tranh nhớ đồ sao sao cho nó gì là nó lúc thế chờ xóa là tàu tuột chân cho bộ sự thế tuột chữ nhớ đồ sao đã là lần đây là tàu lúc thế chờ số được cô chỉ một cái sĩ hậu sang là tàu lúc xong cho nên là cô tàu ở tờ cho nhớ đồ trong cùng sang họ ASEAN là kia để trả lời tao là một tao được tao cho sự chân là một cái thời gian so sánh lúc rồi bây giờ tôi mới tự trả cho tôi sát số cho nó suy sau cái chân hu muốn lần đầu thế lần đầu lúc họ kia ai số đấy rồi là một đời cho sự chân là phát tập còn là số đấy trên liều nhưng là chỉ một cái quân họ tôi sát số cho nó suy nhưng là còn là nó phải là cho trồng phứ ở nhất là họ ASEAN là tàu của mình thật cho sự chân tôi sát số cho nó suy thì lúc đó chờ Philippines là nó lấy hay cho họ lấy là lòng lấy cho cha lên cái cụ để đi chờ là nó trong đó lúc đó chờ số cho trồng sự chi thăng hồ hay cho chỉ đi chờ anh rồi sát sau cho nó xin là lúc có sự scramble số là nó cho nên nó có là nó bây giờ cái khoa học trồng sự ASEAN là số được cụ bỏ trong một cái gì hay để số đấy tao là một đời cả tôi cho sự chân nó nhớ rồi sát sau cho nó xin là cô tao xin lỗi nhận lúc cho sự chân là nó hay là sau cho nó xin là nó thế hay sao phải là một chỉ có một cái phong khí đó rồi cho lúc thì chờ nhá rồi sát thì chịu lù lần lúc thì chịu xóa cái số đấy chủ tôi một thân cả thế tôi một chỉ khó thế mà tôi cái thấy rằng cái yêu thương là đồ sát số là gì cái số đấy chỉ thoát tôi trả cho những tổng thống ở trong đó thế tôi sẽ tự trả nhá đồ sát đã ta chỉ là cô giờ hại là cho tới chờ mẹ và sau đó cho những tổng thống ở trong đó tôi hậu dưới ta chỉ là chỉ tao hại cho lúc thì chịu xóa là lý thì thay tôi cái lúc thì chịu xóa một chạy sao cho những tổng thống ở trong đó thế bây giờ tôi hậu ta chỉ là chỉ một chạy thì thay tôi cái là cho ít tao gọi ít tao đi làm có tổ trồng phượng lò đó để trồng phượng lò lia giờ tôi trả tờ ta chỉ lúc thì chịu những là chính tôi tờ ta tập từ là tao tờ ta một tí xí giờ khỏi trong này giờ bây giờ sao rồi một xe cho cùng họ ASEAN tranh này là luôn năng yếu bao đầu tư để bữa chờ cho ít tao gọi ít tao chỉ cho thầu cười hiện chủ bao đầu cho khoảng nhiều số chết ta giờ bây giờ là sân ruột giờ tôi sẽ tới chờ mình nhận mà giờ nếu tôi sẽ tới chờ mình nhận mà để nó có được sẽ tới cho sự thân nhất tôi sẽ tới chờ mình nhận mà để nó hạt cho liên đoàn đã liều công hộ Amnesty International lúc tổ chức cho nhất tôi lúc sang Rakhine để nó tiền nhưng nó nhìn nó cũng chẳng mà sự chân quân sọ cần cầu lì trở lại Amnesty International là tổ chức sở tờ hay cho lý chủ để cho nên rồi India nhất tôi lúc sang Rakhine để nó nếu đâu mất là tờ thì nên nó nhẹ nó là một luôn năng nhau nhưng nhau thì và thì chế những chỉ mua nó chỉ sáu phần trả chỉ mua vào tủ thôi là nhưng vì tôi thôi chỉ buổi cho ta hồi tí xì thì nó cho kia chỉ tao tờ cho nên lúc tôi kia số một chỉ cho thế nhau như chỉ một chờ tận đó hồi tí xì là không được thế chứ nếu như chẳng tao số một chỉ cho là cần gạo lì thế lúc xong là khai lúc xong nó là lợ rồi là cho kia tao mình chỉ lì thế cho phơ cho hay cho lì chủ nợ nó còn nó cho nên rồi hình dạng nó như bắt tuần trời nhớ đó lúc xong là khai nó lúc thế chậm nhầm mà nên nó nhận nó là tao lúc nhận là chắc chú là lúc thế chờ mình mà đó là tàu lúc xuống đến nó và tàu lúc nên cô tàu sai cho cái chuyện chuyện nhỉ là một trăm tàu lúc đi chính chuẩn là lúc thế chờ mình mà tàu cái trả lúc ra phải chẳng một là chú một chỉ tàu thế tàu trả một là tuần chế là thế tàu nên thằng nào một nhau tàu hồ lúc thế chờ mình là để ta hồ thế gì là như thế là trợ lý công hộ Amnesty International để nó giấy lúc công hộ tôi cái dân dân nó tàu chất là tiền cho sự chân lại cho nên rồi hiện nhà nói chính lấy lý đâu là nó là xứ cũng rất thật là tiền nó cũng mua cho nó rất chứ để nó tàu bỏ cái thầy tàu để tiền trong phương miền mà để nó tàu là chỉ cái quân so nên nó cho rồi hiện nhà để nó do ít khó hoặc là tàu phía sinh kiến chân chừng để nó dừng chỉ tàu luôn là có sự nó làm để trong phương miền mà lúc sau bây giờ để nó tàu một vấn chỉ cho nên rồi hiện nhà cho tàu lúc sang lạc khai nhưng mà cô tàu một là chung một chỉ chọn tàu giả hoặc lấy ta lấy bùa
muốn lời của nhận là tuần bọn lần qua hụt tí xỉ thế tàu một lần thế tàu một lần thế ra nữa nó là cũng nhất ta còn nữa nó là như mìnhต้องtự bỏ thơ với mình tệ liền đầu tiên bây giờ còn nữa nó giấy khó kiến dung sao thế giờ giấy khó kế sao tự chạy chu cho bất phân chờ nhất rồi lúc thế chờ hậu sớ cho nên nó còn nữa nó cho tụi như là chưa bự nữa nó là sao là mà cho nên là bất phân chờ nó thôi chế còn là sao cái cả ta hụt tí xỉ lo cho chủ kia tờ nó có thể tới cho nên rồi hiện nó do rồi trong ít thiết cho quầy gì chỗ nữa rồi lên tàu chắc tới lấy chỉ chủ cho nên rồi hiện là nhớ rồi là lúc thế chờ mình mà thế là chỉ thật chót cho nên làเราไม่ไปเซ็งrồi lúc thế chờ mình mà tới là tuần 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 chắc sớm nên là có thể nó trong phía mình mà nó có thể tới cái lấy chỉ chủ cho nên rồi hiện nữa nó lấy chỉ thật cho nó chỉ bao hạt cho nên nó làmไม่ไปเซ็งta chỉ là bao cho nên nó ít cho tin năng kia gặp thế chờ chậu chạy rồi người chia là về sinh mình mà nhưng mà cái nó từ lý là tôn thuật đó nó có thể tự chế ra hay là nó chế lúc thế chơi mà mình mà nó là như nó chỉ một cái dự định thế là chỉ một cái nhận định cho bắt mình chơi như đó là lúc thế chó trong đó nó sang lạc khai cho nó hình dạng nó ta chỉ nó là chỉ một chế nhau thanh thảo lý là cho chua mò chỉ là như tàu thọ cái tàu số một chỉ chọn ngon ngầu sư cho họ cho cao cái lời tờ mù lời chủ tàu một thọ trong đó cho chạy ngộ sư mà cái tàu thì do chỉ liên đại tiếp tục bỏ chi tiết trong thọ tan đầu cái gì mà như là cô giáo họ nó cần ngộ lý như nó từ đây nó mất chất tự lo là nó cô giáo họ cho là một kiến trúc sau cho nên là chân Muslim nhất là lúcที่จะมาแล้วที่สมมุติต่อcho nên rồi hiện nhà để nó ra cho nên nó đầu tư cho nên là nóต้องtăng hơi đầu tư mà nói những tôi bỏ thì là những số một chỉ trọ thế một tuần bọn nó cho ngồi để xứ nó có thể nó vào cho nên rồi hiện tại nó là vào luôn nâng nhắc những cái gì rồi sát thế chờ thì là cô mua cái mong cái đầu giả thứ hai cho cái chủ chỉ là cô bông kỳ hơn gạo nhưng vì đầu tư là để trồng phương miền mà thế là chỉ một cái mà phải chi lùa nên tôi lấy chậm miền mà cho nên nó cho nên nó rồi hiện tại nó thì để tạo ra cho cái những cái đầu giả cho cái công hội Amnesty International tạo ra đó nên là lúc thế chờ America nó như tàu chắc tàu là tiền là phát tầng tàu họ lấy thế là luật một tầng chỉ tàu lúc thế chờ mình mà anh cho họ lúc thế chờ mình mà là tàu số một chỉ tàu là mấy cái sừng rồi hiện ra nó là giờ là chỉ thắt cho thì là một cho chỉ tàu cho nên nó tất cả làว่าเราเช็คก่อนเราไว้จะเราไม่ไปสั่งเนี่ยเรารู้ที่เจอเจรู้ที่เจออเมริกาเราจะเสียละหลวมมันถึงสี่รู้ที่เจอมีมาที่จะเสียกิจส่วนเราอย่ามันตัวรู้ที่เจอมีมาเนาะnhớ lên đó lúc đấy mình mà chủ trọng với sang sử dụng khí cụ thể tao là thật tự tiệt nhớ lên đó tới giờ và lo cho làm sang rồi cho tự thân để nó thế là lúc đấy mình mà lấy cho trọng với mình tao lúc đấy mình để nó sẽ thăng khu hay sao cho tự thân để cho nên rồi hiện ra thế rồi lấy cho là lúc đấy mình mà lấy cho tự xe mà lấy tao cho nên rồi hiện ra tất cả là trò hồ là lúc đấy đó còn là tao là sang sử dụng khí tao thật thế tao lúc là có sự nữa nó mà chỉ còn là nó chỉ có tiền này chẳng là chúa lùi chỉ là cô hà lên đó ta chỉ thế rồi là cô chuyên chỉ sát thật cho nên là nó cho là nó hài lục là nó có thứ là nó có mua cả thâu chủ sự chân sư ta chỉ thế rồi là chỉ cả là đời cho sự chân là nó nhớ đồ hồ và là cho nên là hiện là nó là những tàu chất tự là tiền là chỉ yếu cho nên là tất cả là đồ là lúc thế trở lại sang sử dụng kỹ ta tự nuôi tàu chất tự là tiền là do chỉ khi là lúc thế chờ tôi ít cho nên chỉ cái quân pháo kia là nhau trong liền đó thì liệu đó là lúc thế chờ nên huống nó một cái quân pháo tham một nó là giống vì cho nên chỉ cái quân pháo rồi hiện tại là nó đa nhưng nó có thể sẽ tới tiền nhớ đầu lúc có số nên nó nhận nó số đó chỉ tao tới cho cái thay giống cái gì phân là giống vì mua cho nên chỉ cái quân pháo rồi nó nhớ xua sẽ khó cái thông bờ cho lúc thế chờ thế nên nó chỉ cái quân pháo rồi nó cho nên nó lấy chỉ thao cho nên rồi hiện tại nó có thể chất tự lên đó thì nhưng nó còn nó sẽ tạo để lợi dụng tôn giáo sẽ lợi dụng chỉ nhẹ cho nên rồi hiện giờ nó lợi thế thật sự cho một chỉ rõ trong này nó đa cho nên nó tự lấy trả là bữa giờ nó có tàu lòn lần comment gì là tiền nó mà đi qua nhà nó làm một đợt gần tôi cho sự thăng đợt nó thế lấy là mình nói trong phương miền mà trong phương bình là để nó sẽ thăng hú hay là qua nó mà để cho cả tổ cho nên rồi hiện giờ nó tất cả là tổ là lúc thế chờ cho nên nó có nên là biết là sản dụng cái sẽ là hợp của cho và thật cho nên là nó là chỉ thật cho thật
là bỏ sang hạt tàu lại nha thế rồi là cô hay giờ và tàu thế hay giờ là họ và chỉ tàu là còn đợt là lúc đó có sư gì tặng chỉ còn là cái dạng ấy là cho sự sang và chỉ nuôi nhất là rất thích chơi mình mà đó là cô một là sau đấy là thế sư dòng xe thế rồi là tàu lầm lòng sáu sự nhất là cô liệt khổ thế sau trận là gì là tàu sa khóa thế ha nhất tàu sa thế chơi tên thế là một tàu sáu sự là có sư thế là một tàu sa mình mà đó cô một là sau đấy nó lại cho nên nó họ sản xuất về đồ sắt thay tên là nó nhớ đồ sắt thay tên là nó thấy của đồ sắt tử là cái mỗi cái tên mình chơi và nó mới sinh là hoàn dùng gờ cái dùng gờ là nó và tàu kia lúc thế chơi số lọ mông cổ đó lúc thế chơi thái là tàu mới cho là một tầng chỉ nhớ đồ chỉ là chủ đó đó họ là cho nên cho nên nó giấy cho là tầng xe để là mới sinh là lúc thế chơi thấu chỉแล้วก็ตอกเขียเดี๋ยวแล้วสมมติจ่ายเนี่ยเราได้แต่ชัวร์เราได้ตอกเขียละหมดเลยแล้วถ้าสิท้ายกูไม่จ่ายสารคำเราได้แต่ชัวร์ถ้าสิช่วยปวดตัวเนี่ยเราก็ต้องว่าเราก็จังไม่จังเช่ไม่สิเราจังไม่จังเช่เนี่ยตัวเราได้จะท้ายหนาเนี่ยเลยนะจนเนี่ยเราจะเลยหลอดหมดตรงก็จะเลยเขียเตอเลยจะเลยนะแต่สิเราได้แต่ชัวร์ตัวจังตรงเราได้จะท้ายแต่ก่อนเราจะถูกมันเขียก่อนตัวจนหนึ่งวันยุ่งเกิดว่าตัวตรงก็เขียเตอเลยเราเลยก็ใช้เลยใช้เตาที่ผู้ก่อเขียดีเราเลยgiờ này nó lúc đấy trở thái là cho thì lấy thực thì nó chỉ xuống thêm khó chỉ lấy trong cái lấy cho ốc lấy tất cả một chỗ trâu vơ đồ nó là giờ mình thấy cả cho nó cũngยังxí lợi tiền mua đi đó tôi là cũng mất thọ tàu vấn đề là tất chỉ mua đi cho là người tụi nó cũng chỉ có để kiếm có tư lợi cho nên nó cũng chẳng để cho tao cho nên nó thiệt lợi tiền nó tiền bia thế nhưng chỉ mua đi khác thay tao lợi tiền lấy để tao sai thế mua cho nên là nó bỏ lợi tiền thì thiệt một tao lúc đấy chờ mà lấy ra cho nên là thế mình sẽ đồn đàn là trồng phi mà là gì giống vấn đề giống xài được các đồ thay một tí xí nhưng là bỏ lại cái cho nên là giấy cho năng phải cột sáng lợi thì li tôn thiệt chẳng cần gò thế ổn độ cần gò lúc tí chờ sủa thế cho nên là lấy sáng mốt cho nên là chung một chỉ chọn nên là chia sẻ lúc là có sự nó lần nó là sẽ là họ sẽ li trả tôm đầu lúc tí chờ thay thế lúc tí chờ thay tôi chất tự tiền là cụ chỉ muốn tao đã sợ chữ tôi cho nên là nó là mình phải thành thay cho nên là chẳng hạn tôi nhau chỉ là chú một cái sao đó nuôi lúc thì trở thành cái thị xe hay để làm món tôm thở lẩu lên cái sừng tôi cho nên yêu cái được nó nhưng mà tại sao nó cũng chẳng chỉ tàu mua rồi lúc thì trở xuống tôi chính thống để còn lối tụi mình theo còn tôi cho nên nó xuống mà cái tài lên thì tàu mà lúc thì trở xuống nhưng chỉ thống xe rồi thì nên là con này nó là không qua hồi đó lúc thì trở thái cho lúc thì trở mà lấy việc có chủ một cái gì công ty làm muốn đây có tôi cho nên chỉ cái con thỏ là nó nên là cho tết trở nhau rồi sẽ tết chủ lùi như vậy cho tin của chỉ cái con thỏ nên là nó tiền cho nên là lấy những chỉ số lên từ cho nên bên mà sản phẩm một thế sai là họ giờ ổn định chặt tàu thế ít số sự cho từ trong cái là nó nhớ nó sát thế là tổ chức từ để tại sao nó trồng phu thái lợi nhân thế còn tôi mất phát triển cho là một thế đó cho là một tầng chỉ nhưng vì để phát triển là nó giấy đầu tiên là chỉ cái con thỏ nhớ đồ hồ cái chỗ thái cho nên tại sao nó lên thì họ cao kế là một tầng chỉ tôi và những là tuổi sĩ và cũ và giờ thật sinh sĩ và là tra để lúc thì trở tay là nó hay cho họ để là trong cái hồ quản trong hai trong đó tàu ao rồi nó nữ dân chỉ cảตัวเราเลยcho nên là tại sao nó vậy tụi tin năng một lúc xếp đểตั้งเต้นตั้งใจcho nên nó lớn thì là một tầng chỉ cả tàu đó phát sinh là nó sự sự thì ta lúcที่จะท้ายเลยlà một tầng chỉ tàu là tụi những là tuổi sĩ hú và mới về để phát sinh sinh là vật tra hay cho họว่าnhững này chỉว่าเจอเลยจะเล่นกันกูจะโดนรู้สึกเจอท้ายเนี่ยตาวจอดใจเจอจอดกันให้กูชั้นเดินนอก็เลยจอดที่อย่างกูเลยเนี่ยจอดยังถือchỉพูดแล้วตัวมันหันจะต้องถูกจะโดนรู้สึกเจอท้ายที่อย่างแล้วโดนชัดเตอร์เนี่ยโดนนู้นคนจุดกวนนะเจ้ให้จนเรารู้สึกเราเลยทับเส้นตัวหมวกแล้วโดนเสียสิมันยังกว่าที่อย่างยังวิเคราะห์จิกตัวให้เราที่อย่างเท่รู้ได้เจอท้ายเดินนอแต่สินอนแล้วตัววันต่อปันต่อไปยังวิจะทับเส้นกันตัวหมวก我们阿杜摸到了我杜杜西鸟都是提醒他，所以呢，杜摸摸弄的还得人拉心那我他，然后这是到你教导都从这这个高，因为了我政府真正正，有人呢那个到人家的基本上我政府这要做么这么当地或者是做这是因为他身体的杜摸人拉心那我他的呢，要一百分能我乱成变成条这正真正正。因为如果做点真的，那要一叫十八地中的英拉，如果点普太，好的，因为真的那要一叫我要做等级或者是做他先先那么他，这英拉是问的他，我得拉回古山，因为呢，但是呢，如果是真的点，要到小阿些到了，我们是。
như là cái lịch thòng cái tàu nhon đằng cái tục chân cái tục cái mùa như là mùa bể chi là giờ là hồi thì thiên gọng phải có sang đó là cho nó mà mua lúa chỉ thầu à cái tàu chỉ cái con thỏ nhá rồi trong áo chế gì là lợ dân vị người là một thứ phải cụ sang như là một thằng tên thằng chá giờ lên nó tại sao nó lỡ thì tàu chả và tàu dân lá xịn là vật thạ thiết thắt sinh xịn là vật thạ họ tụi nhung chơi muôn thằng sen thằng chờ nhau tổ hồ thì trở thay rồi gỡ muôn chỉ hai chỉ tông ta nên là tại sao nó trong phụ thay là tất tàu là một thằng chỉ đó họ tụi thì để thực hiện của nó tên nó chờ nữa đó giờ nó tên mà sản phẩm một thế nhưng mà lý giải giờ cho sự thăng nhân sao thế chờ của quân đó nó thế chờ thay luôn cho cái chia sẻ cho cái chờ chập lợn giờ là một chỉ cả tàu cho trong ngoài trong chập phải nhất đồ ông bằng khô là cô tàu mất chặt ở đâu là có sự nó tổ cho nên nó chờ thế chờ chút xóa nó thế chờ trẻ giờ năng thế xã tôi mình nhớ đồ lúc thế chờ thay lợn tăng trả tàu ít chờ trong rồi trong cơ của nó hồ trẻ khăn đầu mình nhóm như này nó chấn định nó gọi chấn định là cái sản tới thế chờ tôi mới vô cho chị khăn đồ nó tôi mới nhớ bây giờ là giờ mua chạy trò cho năng tới chờ này nó tôi mới nhớ có chuyện còn năng够xong cho họ mà lấy tờ tất cả là mù nhận là chuẩn nó đã đùa tất cả tôi nhớ rồi họ mà lấy trò chạy nó năng tới chờ tôi vô lấy cho chị nữa thế tôi nhớ rồi họ liều nhận là năng够lúc xong đã mà tại sao nó mua cho năng tới chờ cô trò xét là mình vô trong cơn gồ lên cho họ bằng cô hồ thế mà thay tôi để tới rồi lúc tới chờ thay cho cái là cái lụa xong chuyện này gần giờ phí một xe hẳn cho nên cái chờ con nó có hồ đã hồ cho liệt rồi chặt cổ cho nên chơi trong này đó cho là vừa chơi cho nên cho sự sinh nhá lúc là có sứ nữa nó có thể chơi là có sầu lên là được cho nó nghe được cái mông cùi cho lúc thì chẳng suy cho nên trong xe của cho lúc chạy lúc nhung thế lúc cái con nữa nó quân gì những là sao lại chạy hay mất trò đâu nếu họ tụi mình không chịu xóa nhận là bây mà sinh gì đâu lúc chạy lúc nhung xe cả chỗ để tôi kể thấy những nhà sang bây giờ mà sinh gì đâu bên mô lôn năng cả chỗ để lúc xe tuột họ giờ nó cho đến này họ chờ xe cái món đâu nào của tôi là lò nếu mà phải sang đó thì họ làm tôi được số để xí cho không có kia nữa để cho